là một hình ảnh quen thuộc của một chiếc xe Vision. Và xe Vision đang sử dụng hệ thống khóa xì mắc cây. Tình trạng của xe gặp phải là kích hoạt được chìa khóa, nhưng mà khi bật khóa thì trên đồng hồ lại không có điện. Và xin lưu ý cho các bạn nha, lúc được lúc không. Thông thường thì các bạn bật chìa khóa, các bạn nhấn nút kích hoạt chìa khóa thì đèn báo chìa khóa sẽ sáng. Sau đó các bạn sẽ bật khóa điện này. Các bạn bật khóa điện thì đèn bi sẽ sáng lên, sau đó tắt đi. Lúc này thì các bạn mới sử dụng được hệ thống điện đề, gọi là điện quài sinh nhan trên xe. Nhưng tình trạng của xe Vision hôm nay mình làm video là lúc có điện lúc không. Đây các bạn, ngay bây giờ thì xe lại đã gặp tình trạng là kích hoạt được chìa khóa, nhưng khi vặn núm khóa thì trên đồng hồ táp lô hoàn toàn không có điện. Vậy đây là nguyên nhân gì và cách khắc phục thế nào? Thì bây giờ Xuân Hợp mời các bạn cùng nhau theo dõi kỹ video. Các bạn đang sử dụng tất cả dòng xe tay ga mà sử dụng hệ thống khóa xì mắc cây như này. Xe các bạn gặp phải khi các bạn kích hoạt chìa khóa, đèn báo chìa khóa sáng, các bạn vặn núm khóa mà trên đồng hồ không có điện. Thì đầu tiên các bạn cần phải kiểm tra đến pin của remote điều khiển các bạn nha. Điều khiển của xe sử dụng lâu có thể là pin yếu hoặc hết pin, cũng có thể là sinh ra tình trạng như trong video kích hoạt khóa lúc được lúc không. Lúc này thì các bạn cần kiểm tra để thay pin mới cho remote điều khiển các bạn đang sử dụng nha. Khi các bạn đã đảm bảo là remote điều khiển của bạn mới thay pin hoặc pin còn đang sử dụng được, mà xe của bạn vẫn gặp phải tình trạng là bật được chìa khóa nhưng trên đồng hồ táp lô không có điện, từ hệ thống điện đề quay trên xe không hoạt động được. Bước tiếp theo các bạn cần kiểm tra xem là xe của bạn có gắn hệ thống chống trộm trên xe không nhá. Như chiếc xe Vision này thì đang gắn hệ thống chống trộm trên xe. Thông thường với những cái dòng xe mà được gắn hệ thống chống trộm như này, quá trình xe vận hành sử dụng lâu thì hệ thống chống trộm có thể là bị hư hỏng hoặc là chập chờn lúc được lúc không. Khi mà hệ thống chống trộm trên xe bị hư hỏng hoặc chập chờn lúc được lúc không, thì khi các bạn kích hoạt được chìa khóa nhưng mà các bạn vặn núm khóa, hệ thống chống trộm sẽ không đóng nguồn. Vậy nguồn cấp sẽ không cấp được vào trong chủ ổ khóa, và khi các bạn vặn núm khóa thì trên đồng hồ táp lô không có điện các bạn nha. Vậy lúc này các bạn cần kiểm tra đến hệ thống chống trộm hoặc là thay thế sang hệ thống chống trộm mới cho xe. Và theo như kinh nghiệm của mình với tất cả dòng xe mà sử dụng hệ thống chống trộm thì khi bị chập chờn như này, lúc được lúc không, thì phần cao là hệ thống chống trộm đã bị hư hỏng, cần phải thay thế sang hệ thống chống trộm mới. Quay lại chủ đề thì hệ thống chống trộm trên xe là một chìa khóa bảo mật thứ hai. Khi các bạn được gắn thêm chống trộm vào, điện từ bình ắc quy sẽ cấp vào chống trộm này, và khi các bạn kích hoạt chống trộm thì chống trộm sẽ đóng nguồn, cấp nguồn vào chỗ ổ khóa. Lúc này các bạn vặn núm khóa thì trên đồng hồ táp lô mới có điện. Lúc này thì từ hệ thống điện đề, điện quay đến điện sinh nhan trên xe mới hoạt động được. Để biết chính xác hơn xem là hệ thống chống trộm trên xe có bị hư hỏng hay không, thì các bạn sẽ tháo mở chống trộm trên xe ra để các bạn test thử, và các bạn mới ban bệnh chính xác cho xe được các bạn nhé. Bây giờ thì mình sẽ tháo mở toàn bộ hệ thống chống trộm trên xe ra này. Bạn sẽ tháo mở rắc nguồn kết nối vào chống trộm này, và các bạn sẽ tháo mở rắc kết nối vào ổ khóa này. Mình sẽ tháo mở toàn bộ hệ thống chống trộm trên xe để mình ban bệnh cho nó chính xác hơn. Khi các bạn đã tháo mở toàn bộ hệ thống chống trộm rồi, tiếp theo thì các bạn sẽ ghim rắc điện vào ổ khóa nhá. Bây giờ thì mình sẽ test thử này. Mình kích hoạt chìa khóa, đèn báo chìa khóa sáng, mình vặn núm khóa thì trên đồng hồ táp lô đèn báo bi đã sáng lên, sau đó tắt đi. Và các bạn cần chú ý và lưu ý trước khi trả xe cho khách hàng thì các bạn cần test lại hệ thống khóa trên xe nhiều lần để xem là có còn trục trặc hay là hư hỏng gì không. Khi hệ thống khóa xì mắc cây trên xe đã hoạt động tốt và ổn định trở lại như ban đầu bình thường rồi, thì các bạn sẽ lần lượt các bạn lắp mặt nạ và yếm của xe vào là ok. Như vậy là video vừa rồi thì mình đã chia sẻ chi tiết đến cho các bạn
biết được nguyên nhân và cách khắc phục hệ thống khóa xi măng cây trên cái dòng xe Vision. Bật núm khóa lúc nhận điện lúc không. Nguyên nhân là do hệ thống chống trộm trên xe bị chập chờn, bị hư hỏng, cần phải khắc phục, thay thế sang hệ thống chống trộm mới hoặc tháo mở hệ thống chống trộm trên xe ra là ok. Các bạn xem video của mình mà thấy hay và hữu ích thì đừng quên nhấn like, đăng ký kênh, bật chuông thông báo ủng hộ cho mình để theo dõi những video mới trên kênh. Xuân Hợp xin chúc cho anh em và các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và thành công.